Được rồi, con gái của mẹ giỏi quá. Nè cậu uống nhiều rồi lái xe sao nổi. Để xe lại mà bắt taxi về đi. Uống có chút xíu mà, sai sao được. Ông an tâm đi nha. Coi chân. Hãy nghĩ đến cuộc sống của bạn và người khác. Không lái xe sau khi uống rượu bia.